Hưởng ứng Ngày Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo Việt Nam 18 tháng 5 năm 2026, Sở Khoa học và Công nghệ Nghệ An tổ chức hội nghị giới thiệu ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong khu vực công và ra mắt cộng đồng AI Nghệ An. Chương trình được tổ chức theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo tỉnh Nghệ An, Đại học Vinh, kết nối với 130 điểm cầu xã phường trên địa bàn tỉnh. Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe đại diện Trung tâm Đổi mới sáng tạo Việt Nam cập nhật xu hướng phát triển AI và các định hướng, cơ chế chính sách liên quan đến AI tại Việt Nam. Đại diện Google châu Á Thái Bình Dương và VNPT Nghệ An giới thiệu các giải pháp ứng dụng AI trong quản lý hành chính, phân tích dữ liệu, trợ lý ảo hỗ trợ giải quyết thủ tục hành chính và tự động hóa quy trình nghiệp vụ. Điểm nhấn của chương trình là lễ ra mắt cộng đồng AI Nghệ An và ban sáng lập, điều hành lâm thời của cộng đồng. Đây được kỳ vọng sẽ là diễn đàn kết nối đội ngũ chuyên gia, doanh nghiệp công nghệ, cơ sở đào tạo và cộng đồng yêu thích AI trên địa bàn tỉnh nhằm thúc đẩy chia sẻ tri thức, hỗ trợ chuyển đổi số và phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo địa phương.